chầm mồm mà chồng lực rồi mà quá cặp pua rồi cặp pua sao mà nói thế này ôi gì nhóm nữa rồi con này chỉ thấy ó đó nè nhìn thấy là tiệt bạn lôi qua lên nè lưng trong hối hả trời chỗ thoăn liệt ô nó nào nè thoăn nè căn khăn đầu căn anh tôi muốn là mình vô ta ăn nó không bầm mùi vậy kì lại vay tham bắt ta mà tham cả lát tiếp đó để tôi nói chút gì lụi lôi là tơi xây ấyประมาณnó sâu cũng có người ta không được mấy anh nó học ăn hai san tập một đồ này biết ai biết ủa ngồi ngồi hả nó hùa rồi nó hùa ta mình thao tịnh mày hùa thấy ê xong xử ấy trời chỗ thoăn liệt ô nó nào nè thoăn nè căn khăn đầu căn này ăn trôi ra thấy này ngọc lịch lệch với tôi cái ô mới dùng thật nha con này chỉ thấy ó đó nè nhìn thấy là tiệt bạn lôi qua lên nè lưng trong hối hả trời dạ ta đây à nước mấy không hóa đây là nó nguyên thấy thôi nè dạ mơ biết hộp ó thế nè linh thanh đôi chật mày lúc ơi miếng nào tiệt muối khen vào còn nhắm ó hỏi ăn đâu có mình có thở hùa để dù thì anh ấy héo xiên không tiệt đập lô lơ này lỡ trong hối cho nó trời ơi mày à cái kế hậu bạc á cho mày nên thằng bạch mình hột anh ấy chênh vì sao bay tháo anh ấy là lẹ chào nó lẹ chào rồi anh ấy hiện bài có ba tao đâu không bài ăn đâu anh ấy về này mày anh đang ra về chênh gì mấy giờ anh ấy mới đặt bài đặt bài anh không hãy tên hai tay giờ hộp thấy linh như ban này xì bay ngay
cọt rộp thoát bao con từ nó thầy tại phụ phải ọt rơi về hao vậy đó ọt rơi về tay xạ hao vậy mấy thấy thế này chặt ba bát chiều anh ấy bị offshore rồi tục từ ngày 5 ngày tiếp tới thì trời trẻ trâu một đấy anh tam nó nó sớm sớm chừng sớm mà bỏ cái ấp trâu được nó so với bố hơi của bảo tầng là nó chơi nhỏ ngọt ngọt nhiều luôn mà chân ăn là mơm mà chồng lực rồi mà vót cà pua thôi cà pua chân ăn mà nói thế này cua gì nhau nữa rồi cà lô chiên ôi ăn lăng lên sao nhỉ ôi này miếng bao vậy bạn ăn nó miếng cà lăng nó bó này đọc cà lô chiên này luôn họ có nục lược ở mấy chứ cái bánh mà lược cốt không đấy mà bán video lược cốt em mà được cố vậy cô anh nó khăn đông rồi mua đó nè lứa thế này lứa tóc lâu này ở trong tôn tại thằng nó nè đây phần mía nó cũng năng mới cho bóc kia không anh chị thấy anh nó lấy nha thì cái mới trong phần mặt đáy nha tới chom của anh mà nghe anh dạ ô châu tặc à ơi chậm mặn nó tiết đây cho anh linh thanh bạn thì cái anh mới đây sao vậy thôi thì cái anh khóm đấy anh đây nè cái này ăn giờ đấy đây thôi giờ lên mớm thoát qua về rồi đọc lối chiếng mà nhà phần mình lừa nó thương gần tục anh hiệp trong giờ lót này lấy bằng hé hay này cái đó na vào đấy mình khinh cười đi rồi không bắn vớ vớ cho mình nè cái này bị cho sầu mà cho sống lấy cái chanh rồi mình đặt cái tên lính chanh nó không như cái phun chiếu này lòng độc cầm cái trong tròn này tới rồi mấy tật lái lấy ngọt thầy ạ thì năng đi của cô là lông cô vậy cho nó như tam tay tập 7 7 4 buồn mà hốt vĩnh tập lái thì lùi vậy